Đây được bình chọn là chiếc máy bay xấu nhất thế giới. Kawasaki EC2 là mẫu máy bay quân sự thế hệ mới nhất vừa được tập đoàn Kawasaki giới thiệu cách đây vài ngày. Ngay khi vừa hé lộ, phần lớn sự chú ý được đổ dồn vào cái mũi khổng lồ của nó, nhìn không khác gì một con thú mẫu vịt đang bay. Nhờ đặc điểm này mà EC2 được rất nhiều người bình chọn là chiếc máy bay xấu nhất thế giới. Tuy nhiên, chính cái mũi khổng lồ này mới tạo ra giá trị thực sự của Kawasaki EC2. Đây là nơi chứa các thiết bị giúp phát hiện tín hiệu radar, từ đó gây nhiễu các trạm radar của đối thủ. Khi bay cùng các máy bay quân sự khác, nó có thể cung cấp thông tin tình báo và che chắn radar. Hiểu đơn giản là chiếc máy bay này có thể bảo kê những chiếc máy bay chiến đấu khác ở radar để tránh bị bắn. Chiếc này thì đúng phong cách Nhật Bản hay là mấy thứ dị dị, nhưng mà tính năng thì ngon khỏi phải